ទៅទីទេទៅស្រីចិត្តទៅទីទៀតទៅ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 ទ
con dạ dạ stop
Này. Rồi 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 rồi. Đi ra. Con nào nó cũng hơi to đây. Cái này cũng thích cái lỗ. Đợi đấy. Liền. Tìm đứa. Nè. Mm-hmm.